Mọi người ơi, cái này là cái gì ý? Nhìn lạ nhở? Em bộ tráp cô Chín này, xinh không? Màu hồng đặc trưng. Bộ tráp cô Bơ này. Mọi người có tin rằng là văn hóa đốt vàng mã đã từng là một cải cách cực kỳ là văn minh của ngày xưa. Thay vì là phải đưa người thật này, rồi là vàng trang sức thật để đưa theo người sang thế giới bên kia, thì đã phải thay bằng là việc đốt vàng mã như thế này. Vậy hiện tại mình đang có mặt ở một hàng mã chuyên bán đồ truyền thống ở số 39 Hàng Vải Hà Nội, ở ngay đối diện phở Khôi nổi tiếng. Ê, xinh thật sự luôn ý. Rất là tinh tế, tinh xảo. Tức là đồng bóng đã nhìn vào là biết đây thờ vị nào. Con mẫu màu xanh đấy, nó nhìn thờ bà mẫu Thượng Ngàn. Đấy, môn gần 2 triệu. Ôi bồi xinh thật sự luôn. Bà cô mất ở nhà, mất trẻ đấy. Học màu gì thì gia chủ dâng vào đó. Cậu thì thêm ngựa và đôi hia đấy. Cái này thì tầm khoảng 170. Vùng miền nữa sẽ là một cái đặc trưng riêng. Tráp cô Chín theo phong cách miền Nam. Sài Gòn sẽ cầu kỳ hơn. Bộ thần linh thì sẽ có những gì gồm con ngựa với một cái mũ đỏ đấy. Màu sắc sẽ khác. Ba mũ này là ba mũ này một ông táo. Một bà hay không?